Nếu chỉ nghe đến chữ huyện lớn, người ta nghĩ ngay đến một nơi đông dân, kinh tế mạnh, đất đai chật chội, đất chật người đông nên phải gom lại để quản lý cho tiện. Và bạn có bao giờ tự hỏi, một quốc gia dân số lớn và diện tích lớn như Trung Quốc thì huyện lớn nhất của họ là huyện nào hay chưa? Lớn như thế nào? Huyện lớn nhất của họ tên là huyện Nhược Khương. Đây là huyện có diện tích lớn nhất của Trung Quốc, rộng khoảng 202.000 km vuông, một diện tích khổng lồ, nằm ở Tân Cương của Trung Quốc. Con số này điên rồ đến mức nếu đặt Nhược Khương lên bản đồ thế giới, nó hoàn toàn có thể đứng ngang hàng với nhiều quốc gia độc lập, thậm chí là lớn hơn rất nhiều những quốc gia độc lập khác. Hãy thử so sánh một chút. Huyện Nhược Khương có diện tích bằng 2/3 diện tích của Việt Nam. Huyện này thậm chí còn lớn hơn Campuchia một chút. Nó có diện tích lớn gấp đôi diện tích của Hàn Quốc, lớn gần gấp 3 lần diện tích của Cộng hòa Séc. Nhược Khương lớn gấp 10 lần diện tích của Israel và Nhược Khương lớn gấp 20 lần diện tích của đất nước Qatar, vốn nổi tiếng với sự sung túc. Vì sao một huyện lại có diện tích khổng lồ như vậy và vì sao huyện này lại được gọi là tam giác quỷ của châu Á? Muốn hiểu vì sao Nhược Khương lại rộng đến mức khó tin như vậy thì chúng ta phải thay đổi cách nghĩ của mình. Đây không phải là một đơn vị giống như ở vùng đồng bằng hay những nơi trù phú dân cư. Đây không phải là một huyện ở miền đông Trung Quốc hay các quốc gia đông dân, nơi mà đất chật người đông. Càng đông người càng nhiều làng xã thì lại có những huyện như vậy. Nhược Khương nằm ở phía tây. Vấn đề ở đây không phải là quá nhiều người, mà vấn đề của Nhược Khương là gần như không có người. Phần lớn diện tích của Nhược Khương là nơi mà con người rất khó sinh sống lâu dài. Khi mà không có đông dân, không có nhu cầu chia nhỏ để quản lý dân cư, thì ranh giới hành chính sẽ có xu hướng được giữ nguyên theo những đường bao rất rộng. Dù diện tích thì lớn đấy, nhưng dân số thì nhỏ, nên đơn vị hành chính khổng lồ này vẫn tồn tại mà không gây ra rắc rối nào về mặt quản lý. Hãy nói chi tiết hơn về địa lý của Nhược Khương. Nhược Khương nằm ở rìa phía đông nam của sa mạc Taklamakan, nơi từ lâu đã nổi tiếng là một trong những sa mạc khắc nghiệt bậc nhất trên thế giới. Đây không phải là sa mạc mà con người có thể dễ dàng dung hòa và sống chung với nó như nhiều vùng khô hạn khác, mà là một không gian gần như đối nghịch với sự ổn định về mặt dân cư. Mùa hè nhiệt độ có thể vượt mức 45 độ C, cát nóng đến mức không thể đứng được. Mùa đông gió lạnh thổi qua những khoảng trống mênh mông khiến cảm giác cô lập ngày càng trở nên rõ rệt. Nước, yếu tố sống còn cho mọi cộng đồng, yếu tố sống còn để duy trì sự sống, chỉ tồn tại dưới dạng mạch ngầm hoặc những ốc đảo hiếm hoi. Chính địa lý như thế này đã khiến Nhược Khương trở thành một vùng đất mà thiên nhiên vẫn nắm quyền kiểm soát tuyệt đối, còn con người chỉ tồn tại ở những nơi rất nhỏ. Vậy nên, nếu diện tích của Nhược Khương gây sốc bao nhiêu thì dân số của nó cũng gây sốc, nhưng mà gây sốc theo cách ngược lại bấy nhiêu. Cả một huyện rộng hơn 200.000 km vuông nhưng chỉ có khoảng vài chục nghìn dân cư sinh sống. Cứ hình dung như thế này, cái số người ở trong sân Mỹ Đình ấy bây giờ không phải là ngồi ở trong sân mà là sống trên diện tích bằng 2/3 diện tích của Việt Nam. Thế thì nó mới thưa thớt như thế nào? Mật độ dân số ở đây thấp đến mức về bản chất nó gần với các vùng hoang dã ở Bắc Mỹ hay là Úc hơn là một đơn vị hành chính bình thường của Trung Quốc. Sự thưa thớt này không phải là ngẫu nhiên, nó là kết quả trực tiếp của khí hậu khắc nghiệt, thiếu nước, khoảng cách xa các trung tâm kinh tế và chi phí để duy trì cuộc sống ở đây thì rất cao. Ở Nhược Khương, khoảng cách giữa hai khu có người ở có thể tính bằng hàng chục, thậm chí là hàng trăm, hàng nghìn km. Điều này khiến khái niệm huyện ở đây mang ý nghĩa địa lý nhiều hơn là ý nghĩa của một cộng đồng dân cư. Nói về những người sống ở Nhược Khương thì cư dân chủ yếu của Nhược Khương là người Duy Ngô Nhĩ. Họ sinh sống tập trung xung quanh một thị trấn và các ốc đảo có điều kiện tự nhiên thuận lợi hơn. Cuộc sống của họ gắn chặt với việc thích nghi cùng sa mạc, chăn nuôi, buôn bán nhỏ, duy trì cộng đồng trong điều kiện khắc nghiệt. Đây không phải là vùng đất của những đô thị lớn, mà là nơi ở của những cộng đồng nhỏ và họ buộc phải gắn bó chặt chẽ với môi trường sống, buộc phải đoàn kết với nhau. Người Hán cũng có mặt tại Nhược Khương, nhưng phần lớn là những người đến làm việc trong các lĩnh vực hành chính, khai thác tài nguyên hoặc là xây dựng hạ tầng. Không có những làn sóng di cư ồ ạt đổ về đây vì chỗ này thực sự là không có gì quá đáng sống. Nhược Khương không mang lại sự thuận tiện hay là cơ hội để kiếm tiền nhanh chóng. Đây là vùng đất của những người chấp nhận sống xa một tí, sống xa với nhịp sống hiện đại. Dù ngày nay trông hoang vắng, Nhược Khương ngày xưa từng là một điểm quan trọng trên con đường tơ lụa. Trong thời cổ đại, khi những người thương nhân buộc phải di chuyển qua sa mạc để kết nối phía đông và phía tây, các ốc đảo ở Nhược Khương đã trở thành nơi nghỉ chân sống còn. Ở đây, nước, thức ăn và sự an toàn quyết định việc một đoàn lữ hành có thể tiếp tục hành trình của mình hay không. Khi các tuyến thương mại thay đổi, vai trò của Nhược Khương dần phai nhạt. Sa mạc vẫn ở đó, nhưng con người đi qua ngày càng ít. Những con đường từng tồn tại giờ chỉ còn là dấu vết của lịch sử.
và Nhược Khương từ đó lại ít dân cư hơn. Một điểm rất đáng chú ý đó là Nhược Khương còn được gọi là tam giác quỷ của châu Á. Nhược Khương, huyện lớn nhất của Trung Quốc, không chỉ gây choáng về diện tích hơn 200.000 km vuông mà còn vì trong lòng nó chứa một trong những vùng đất bí ẩn và khắc nghiệt nhất của châu Á, gọi là Lop Nua. Chính Lop Nua đã khiến Nhược Khương được gắn với một cái tên rùng rợn, tam giác quỷ của lục địa châu Á, hay còn được gọi là vùng đất cấm của sự sống. Đây không phải là một biệt danh được đặt một cách ngẫu nhiên mà xuất phát từ hàng nghìn năm lịch sử, từ sự hủy diệt của những nền văn minh cổ và những câu chuyện mất tích có thật của con người. Lop Nua thì nằm trên tuyến đường tơ lụa cổ đại và tất nhiên thuộc Nhược Khương. Ngày nay nơi đây chỉ là một vùng hoang mạc khô cằn, gió cát dữ dội và nhiệt độ cực đoan. Nhưng trong quá khứ xa xưa, Lop Nua từng là hồ nội địa lớn thứ hai của Trung Quốc, chỉ sau hồ Thanh Hải, với diện tích mặt nước có thời điểm lên đến khoảng 5.000 km vuông, thậm chí là lớn hơn. Chính hồ nước này đã nuôi sống cả một nền văn minh cổ, vương quốc Lâu Lan, biến Nhược Khương khi ấy thành một trung tâm sinh tồn và trung chuyển quan trọng giữa Đông và Tây. Khi khí hậu biến đổi và các con sông nuôi hồ Lop Nua đổi dòng, mực nước hồ bắt đầu hạ thấp. Sự suy kiệt của Lop Nua kéo theo sự sụp đổ chậm rãi, không thể cứu vãn của nước Lâu Lan. Thành quách bị bỏ hoang, dân cư biến mất, xác người khô quắt nằm rải rác trong cát nóng. Không có những trận chiến lớn, không có thiên tai đột ngột, chỉ có sự khô hạn kéo dài đã chôn vùi cả một quốc gia. Từ đó Lop Nua dần được nhắc đến như một biển chết trên lục địa, nơi sự sống từng tồn tại rực rỡ rồi biến mất, không để lại cơ hội quay lại. Nhưng chính môi trường khắc nghiệt ấy đã khiến Lop Nua trở thành nỗi ám ảnh của con người hiện đại. Nhiều đoàn thám hiểm, nhiều dân săn đồ cổ và cả những người muốn chứng minh rằng những truyền thuyết kia chỉ là mê tín đã tiến sâu vào Lop Nua để rồi không bao giờ quay về. Trong số những trường hợp nổi tiếng nhất có nhà khoa học và nhà thám hiểm Trung Quốc Bành Gia Mộc, người đã mất tích năm 1980 khi đi tìm nguồn nước cho đoàn khảo sát. Không tìm thấy thi thể, không có dấu vết rõ ràng. Sự biến mất của ông làm dày thêm lớp sương mù huyền thoại bao phủ vùng đất này. Sự ám ảnh về Lop Nua còn được đẩy lên cao khi ảnh vệ tinh năm 1972 cho thấy một cấu trúc khổng lồ giống như tai người xuất hiện giữa sa mạc. Hình ảnh này khiến Lop Nua được gọi là tai của trái đất, làm dấy nên vô số những suy đoán quỷ bí. Dưới góc nhìn khoa học, đó là kết quả của địa hình do gió bào mòn qua hàng nghìn năm. Nhưng trong trí tưởng tượng của con người, đặc biệt là những ai đã nghe về các vụ mất tích và nền văn minh bị chôn vùi, cái tai ấy như một dấu hiệu cảnh báo rằng vùng đất này không dành cho sự sống. Nhược Khương vì thế không chỉ là một huyện rộng lớn về địa lý, mà còn là một nơi đặc biệt trên bản đồ châu Á. Ở đây, sa mạc, con đường tơ lụa và những câu chuyện mất tích đan xen vào nhau, tạo ra hình ảnh của một tam giác quỷ không nằm giữa đại dương như tam giác quỷ Bermuda, mà nằm ngay giữa lục địa. Nhìn vào Nhược Khương và Lop Nua, người ta không chỉ thấy sự khắc nghiệt của thiên nhiên, mà còn thấy cách thời gian có thể xóa sổ cả một nền văn minh, biến nơi từng tràn đầy sự sống thành vùng đất mà con người vừa tò mò vừa sợ hãi khi đặt chân tới. Và cuối cùng, vì sao Trung Quốc vẫn duy trì một huyện lớn như thế này? Liệu họ có ý định thay đổi hay không? Việc Nhược Khương tồn tại với diện tích khổng lồ không chỉ là kết quả của lịch sử mà còn gắn chặt với cách Trung Quốc nhìn nhận về lãnh thổ của mình. Những vùng đất rộng, dân cư thưa như Nhược Khương mang ý nghĩa chiến lược dài hạn. Đây là nơi cho tài nguyên, cho năng lượng, cho giao thông xuyên lục địa và cho những kế hoạch an ninh ở trong tương lai. Quản lý tập trung một đơn vị lớn đôi khi hiệu quả hơn nhiều so với việc chia nhỏ những vùng đất, mà chia rồi lại không có dân ở đây thì cũng chẳng cần quản lý nữa. Nhìn vào Nhược Khương, người ta mới cảm nhận rõ một điều. Trung Quốc không chỉ là quốc gia đông dân mà còn là một nơi địa lý cực kỳ không đồng đều. Ở phía đông, từng km vuông, từng mét vuông, thậm chí là cm vuông đều được khai thác đến mức tối đa. Ở phía tây, chỉ một huyện đã rộng hơn rất nhiều quốc gia, rộng hơn nhiều lần một số quốc gia khác, nhưng con người chỉ chiếm giữ một phần rất nhỏ. Nhược Khương là huyện lớn nhất của Trung Quốc, không phải vì nó được ưu ái, mà vì thiên nhiên, lịch sử và cách con người tổ chức lãnh thổ ở vùng hoang vắng đã khiến nó không thể và không cần phải nhỏ đi. Đó là nơi sa mạc quyết định ranh giới, nơi con người sống rải rác như những chấm nhỏ giữa biển cát mênh mông, và cũng là nơi cho thấy rõ sự chênh lệch khổng lồ về không gian và dân cư trong một quốc gia rộng lớn như là Trung Quốc. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Quả thật là chúng ta hay nói là ở Trung Quốc có những cái huyện lớn bằng rất nhiều nước khác, thì bây giờ chúng ta đã có một ví dụ rất điển hình, đó là huyện Nhược Khương. Nếu cảm thấy thú vị thì bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.